Con ngước cái đầu lên vô Hà chụp hình coi. Dỗ nè, sữa dỗ nè. Mình so sáng nè, tự nhiên ông ngước lên mấy lần luôn ha. Ngày thứ 10 mới được ngước lên mấy lần nè ha. Thứ năm là khi mình tác động cột sống xong là mình sẽ xoa ren vào cột sống ha các bạn. Đây là em bé 7 tuổi nhưng mà chưa đi được. Em bé bị xẹp đốt sống cổ và chèn ép dây thần kinh, bại liệt tứ chi ha. Đây là hai tay hai chân không cử động được ha, và không đi được, không ngồi được, và nói thì rất là khó. Bé chỉ biết uống sữa thôi và bé ăn không được ha, ăn rất là ít, là cơm thì ăn vài hạt thôi. Bên đây ăn được cơm chưa con? Ăn được cái đó. Bên đây ăn được cơm chưa? Chưa. Ăn cháo không? Cháo thì nấu cháo phào, cháo rang thì ăn được nửa chén gì đó. Thì cũng được, phải nấu cho nó ăn đi. Ăn lòng một không? Mai nấu không ăn nữa. Nó ăn gì nào lòng. Sáng ví dụ như kêu mình nấu, chiều rồi để lại nó ăn. Nó ăn một lần một. Một lần một. Chứ là chiều nó ăn do ăn với ông ba nó. Thằng này giống cha nó. Đang gì ăn một lần thôi. Chiều là không ăn nữa. Chiều là như để nguội lại, là để lại thức ăn nó để lại là nó không ăn. Chứ không phải nó ngày nào nó ăn. Con cầm vậy, cầm giống như vị trí này nè. Đó, đúng rồi, đúng chưa? Khó chịu. Cho nó ra dịch. Hồi nãy đâu có đâu chị. Khi mà em bé không uống được thì mình phải dùng xoa ngoài da nha các bạn. Vì em bé này là em bé uống không được, em bé chỉ uống sữa là những cái gì mà lợn cận hoặc là cái mùi vị không quen thì em bé rất là khó uống. Em bé này là em bé kén ăn thôi, em bé không ăn cơm, không ăn thức ăn vặt thôi, chỉ biết uống sữa thôi. Nên chúng ta phải thoa ngoài da. Khi chúng ta thoa, chúng ta massage như vậy thì bắt đầu dưỡng chất dầu này mới ngấm vô lỗ chân lông này ha. Mình thay thế cái đường uống nè, chúng ta cho uống vào tế bào luôn, đưa thẳng vào tế bào luôn. Khi mà chúng ta massage như thế này thì những cái huyệt đạo nó sẽ mở ra ha. Khi nó mở ra thì chúng ta thoa ren vào thì nó sẽ được tiếp nhận. Tại vì ren là một loại dưỡng chất mà công nghệ của Hoa Kỳ là công nghệ chiết xuất lệnh ha, đi thẳng vào tế bào trực tiếp ngoài da của chúng ta luôn.